Chú ơi, ở đây cắt tóc có cần đặt lịch trước không chú? Không cần, có người đặt lịch trước cho cậu rồi. Mời vào. Dạ. Khoan đã, ghế của cậu ở bên này. Sao tiệm mình mở cửa trễ vậy chú? Tiệm của tôi không mở vào ban ngày, phải đúng 12 giờ đêm tiệm tôi mới mở cửa. Sao con thấy mấy ghế kia có gương? Ghế con không có gương với chú. Bởi vì người đã chết, không cần phải soi gương nữa.